Xin chào mọi người, hành trình ngày hôm nay chúng ta sẽ khám phá thành phố Cần Thơ. Và Vinh rủ một người bạn khá thân với Vinh, đó là Khang Quách. Thì hôm nay hello mọi người, anh trai sẽ đi cùng với anh Vinh. Rủ Khang là tại vì hồi xưa Khang có thời gian học ở đây rất là lâu. đúng rồi, em học ở đây 4 năm, rồi sau đó mới lên Sài Gòn. Và Khang là người gốc ở đâu? Gốc em ở An Giang. An Giang, nhưng mà cũng biết Nhưng mà nói chung là em ở rồi. đây 4 năm rồi, như em xem ở đây như là cái quê hương thứ hai của em vậy. Hai đứa đi một chặng đường dài và quyết định là đến đây thiệt là sớm, ngay vào lúc bình minh để mình đi chợ nổi là điểm tham quan đầu tiên. Hiện tại bây giờ là cũng là 5 giờ rồi, cũng là rất là thích hợp để mà mình đi chợ nổi. Anh Vinh thì lần đầu tiên mới đi chợ nổi. Hồi xưa anh Vinh đi diễn Cần Thơ rất là nhiều lần, nhưng mà đây là thiệt sự là lần đầu tiên mình mới được trải nghiệm chợ nổi, nghe nhiều lần lắm luôn rồi đó. Giới thiệu gia đình chúng ta ở dưới sông như thế này, cái người điều khiển phương tiện đường thủy thì mình không gọi tài xế, mình gọi là tay công. Giờ xin giới thiệu với đoàn mình, anh tay công hôm nay tên là Nam, sẽ phụ trách đưa gia đình chúng ta đi trên những cung đường sông nước như thế này. Chương trình của mình là đại khái là như Bên vậy. đây cũng có chợ gì đây đi? Dạ đây gọi là chợ Tân An. Chợ Tân An. Đây là khu vực mà chúng ta thấy là phía trước có rất là nhiều tàu người ta ghé lại. Thì cái phương tiện của mình, ví dụ như mình gọi là thuyền đi, thì ở trong đây người ta không gọi là thuyền mà người ta gọi là xuồng. Xuồng. Dạ, đó là từ địa phương. Vậy mình đang đi trên xuồng hay là trên dạ thuyền? mình đang đi trên này gọi là tàu. Hoặc là ghe. Ghe với tàu là cùng nghĩa. Dạ, còn đó xuồng là với thuyền là cùng nghĩa. dạ đúng rồi. Chỉ là khác là từ ngữ địa phương và cái từ phổ biến thôi. Ok. Dạ. Và chợ thì là mở từ lúc nào? Tại vì anh Vinh nghe nói là cứ đi chợ nổi là phải dậy thiệt sớm. Dạ đúng rồi, chợ nổi là chúng ta phải đi thật là sớm rồi nè. Chợ nổi thì thường đó là khoảng 4 giờ là chợ bắt đầu họp. Tại vì đặc biệt là chợ nổi là chợ bán sỉ. Còn như chúng ta đi tham quan chợ thì mình sẽ tham quan tầm khoảng 5 đến 5 giờ 30 mình di chuyển đi tham quan là vừa. Tại vì lúc bấy giờ là mặt trời vừa lên, ánh sáng vừa đủ, chúng ta có thể tham quan được chợ. Khi mà nước sông Mekong đổ về do nhiều hay là ít thì chia ra những chi lưu, làm cho cái lưu lượng nước chảy hầu như là ổn định quanh năm. Do đó ở đây người ta có câu là nước không chân sao gọi nước đứng, cá không thờ sao gọi là cá linh. Tại vì chúng ta nhìn không biết hướng chảy của nước là hướng ra hay hướng vào, mình cứ thấy nước bồng bềnh như thế, nó đứng bóng đổ. Đó là cái câu nói ở đây của người ta như vậy. Đồng bằng sông Cửu Long là bao gồm những tỉnh nào? Dạ, đồng bằng sông Cửu Long có tổng cộng là 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Linh sẽ kể tên 13 tỉnh đồng bằng tính từ vị trí từ phía bắc xuống phía nam. Đầu tiên tiếp giáp với thành phố Hồ Chí Minh đó là Long An, Tiền Giang, Đồng Tháp, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang và An Giang là 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Và người ta gọi Cần Thơ là vùng đất Tây Đô. Mọi người có biết tại sao gọi là Tây Đô hay không ạ? Tây Đô là Phía Tây. Phía Tây. Thủ đô ở phía Tây. Dạ đúng rồi, chính xác. Tây Đô tức là thủ đô của miền Tây. Thủ đô miền Tây. Ở khu vực miền Nam của mình thì mình chia ra Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ. Thì Tây Nam Bộ mình có 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Cần Thơ là trung tâm, thủ đô của miền Tây. Như hồi nãy anh Vinh có hỏi Linh đó là con sông hay là sông gì, thì Linh cũng xin giải thích với gia đình chúng ta. Con sông này theo bản đồ địa lý tên là sông Cần Thơ. Lúc trước thì dòng sông này mang một cái tên chữ gọi là Cầm Thi Giang. Giang là con sông, Cầm Thi là trong Cầm Kỳ Thi Họa, Cầm Thi Giang. Tên này do vua Gia Long Nguyễn Ánh ông đặt tên dòng sông này. Tại vì trong quá trình mà bom tẩu về Trung Quốc Tây Sơn á, thì vua Gia Long Nguyễn Ánh ông đến cái khúc sông này thấy phong cảnh hữu tình, cho nên đặt tên cho dòng sông này là Cầm Thi Giang. Cầm Thi trồng lâu dần đóng trại ra thành Cần Thơ. Do đó là có địa danh là tại sao gọi là vùng đất này là Cần Thơ. Và ở lúc trước á, ở dưới sông này có một cái loại cá này tên là cá sặc răng. Và cá sặc răng mà theo ngôn ngữ người Khmer thì họ gọi cá sặc răng là kiền kho. Do đó là mình vào đây mình cộng cư sinh sống, người Kinh chúng ta vào cộng cư sinh sống cùng với đồng bào dân tộc Khmer thì mình gọi chúng ta kiền kho, mình nghe người ta kiền kho, mình đóng trại dần. Kiền kho. Cá sặc ngon lắm. Kiền kho Cá sặc không, đó là cá sặc bự rồi, còn cá sặc chắc nhỏ đúng không? Dạ đúng rồi. Cá sặc nhỏ ở trên người nó có những cái răng ở phía sau đuôi á, gần phía đuôi nó có những cái răng cho nên người ta gọi là cá sặc răng. Cá nó thường chiên giò. Dạ, làm món gì cũng ngon hơn. Thì xưa ông bà mình cái giọng rất là khỏe nha, rất là lớn, không có sử dụng máy như Linh bây giờ đâu. Hồi xưa cứ chiều sùng ba lá ra, ai cần thơm không? Giọng miền Tây nha, ai cần thơm không? Đó, thì ai có nhu cầu, ai nghe muốn
muốn mua thì chạy ra mua. Thì người ta đi qua đi lại cái vùng đất này, thấy cái vùng đất này những người chèo xuồng ba lá cứ rao Cần Thơm, còn ai Cần Thơm không? Thì lâu dần cái từ Cần Thơm này họ đóng trại ra thành Cần Thơ. Một cách nói vui là do lâu dần họ chèo họ đi bán, cái họ làm cái chữ M, cái chữ thơm đó nó trôi mất rồi, cho nên chỉ còn Cần Thơ thôi. Những cái này là người ta có thể ở trên này luôn. Dạ, những cái này là người ta sinh hoạt trên đây luôn, những chiếc ghe bầu như thế này là họ sinh hoạt trên đây luôn, hầu như là sống trên đó, ăn uống trên đó và ngủ nghỉ ở trên đó luôn. Anh đi cái kiểu mà trên thuyền này nè mấy lần rồi. Hồi xưa anh đi diễn ở Cà Mau thì anh có đi cano thôi, cano đi vô trong 5 căn. Cano mà em chưa bao giờ đi cano. Còn cái này thì cũng có đi hả? Huế cũng có đi. Đúng rồi, cũng có đi thuyền. Nhưng mà xong ở Huế thì kiểu nó êm đềm chứ nó không có sôi nổi như là chợ mình. Ở đây là chợ chưa? Chưa. Dạ, đây là bắt đầu vô khu chợ, dần dần vô nè. Chúng ta sẽ thấy một số những cái hoạt động, những cái tàu tham quan đó, mình nhìn ở phía trước bên tay phải của mình đó, mình thấy một số những cái hoạt động là cái ghe nhỏ là nó tấp vào trong cái tàu tham quan và bán cho những cái du lịch phía trên. Thấy những cái hoạt động như vậy. Và một số những chiếc tàu tham quan chạy ngược hướng với mình, tức là họ đã tham quan chợ nổi xong rồi họ đi sớm, đi sớm lắm luôn. Tham quan chợ nổi xong đó họ quay về. Cái này Hậu Giang đúng không? Thơm, này là bán thơm. Hậu Giang. Bán thơm hả cô? Dạ. Khóm đó nha. Khóm, trái khóm. Trái khóm. Ủa em nghe nói là khóm có trái thơm, trái tho nữa đúng không? Có luôn. Trái thơm, trái thơm, trái tho, trái khóm. Một mắt nó to và cái trái nó cũng to. Còn trái thơm á là nó to hơn trái khóm nữa. Trái thơm to hơn trái khóm. Đúng rồi. Con mắt nó cũng to hơn trái khóm luôn. Rồi trái tho là nhỏ hơn, mắt bự hơn. Trái thơm to lớn to hơn nữa. Ôi, ôi, ôi. Người ta sẽ nhìn vào những cây cao như thế này, kiểu loại nông sản, trái cây gì đó, họ cũng mua như vậy, một cây độ đó mà mua. Cái cây này gọi là cây bẹo. Cây bẹo mà cáo. Cây bẹo này á, là do lúc bấy giờ đó, là do ông bà của mình hồi xưa ha, có cái từ này, những người mà con gái mà đến tuổi trưởng thành rồi đã biết để đi khác giới đó. Bắt đầu là trong nhà của mình có những cái người nam mà đem khách đến, cháu đầu đi ra đi vô đứng chơi với tập nhìn người nam. Cho nên ông bà xưa cứ la là con nhỏ này sao mà bẹo hình bẹo vậy, nhưng mà cái từ bẹo tức là chào hàng quảng cáo. Từ bẹo để trong chợ nổi luôn. Chúng ta thấy Khang bẹo quá nha Khang. Không, Em tưởng chào là hàng từ Khang. ghẹo. Khang chào hàng quá nha Khang. bây giờ thì mình gọi là Dẹo. Ok. cái đó là nó vui nha. Hầu như chúng ta sẽ thấy là những cái sinh hoạt của người dân ở đây là trên ghe của họ hết luôn. Thậm chí là họ giặt quần áo họ ở trên ghe, chúng ta thấy những sinh hoạt sống của họ là trên ghe. Và những người trên ghe như thế này họ vẫn có nhu cầu là ăn sáng, uống cà phê nè. Cho nên là chúng ta sẽ thấy là có những chiếc ghe họ đi bán đồ ăn sáng, rồi bán đồ cà phê, bán nước uống, cà phê, sữa đậu nành hay là dừa các loại. Mình thấy một số những chiếc ghe nhỏ họ ghé vào những chiếc ghe bầu như thế này để họ mua những loại nông sản. Và ở đây chúng ta sẽ phân biệt được những chiếc ghe nào thuộc tỉnh nào. Ví dụ mình có cái biển kiểm soát, mình thấy VL, mình đánh giá mình VL 10345. VL là viết tắt của chữ Vĩnh Long, tức là ghe này thuộc về Vĩnh Long. Cái này á, cái cây mình thấy treo rất là nhiều thứ trên đó. Ở đây có một cái từ địa phương gọi là hầm Ba Lăng. Cái nào hầm Ba Lăng? Đủ thứ. Đó là từ địa phương ở đây nha. Một số những từ địa phương nghe Cô sát dữ vậy. Cô lái ngầu quá cô. Ngọt ngay à. Phía bên tay phải này của mình là xuồng bán nước. Giờ mình chuẩn bị ăn bún riêu đây. Thấy đủ món luôn ha, xuồng nhỏ nhưng mà bán được đủ món hết luôn. Bún thịt nướng, bún riêu, bún mắm, tiếu. Thường á ở miền Tây người ta hay kiểu người ta ví dụ người ta muốn ăn bún á, người ta hay ăn như em nữa là ăn mì rong gói để vô bún riêu. Nhiều khi em ở Sài Gòn ăn kiểu đó, nhiều người ta nói là trời sao ăn kỳ vậy. Không, nhiều khi anh Vinh cũng thay đổi, như mình ngán phở thì mình ăn thay vì ăn bánh phở mình ăn mì đúng. Mì với nước phở. Những cái ghe chạy sát với nhau ha, nhưng mà không có đụng nhau, rất là hay. Ôi nãy thấy lấy vậy không mà. Dừa này dừa dứa nè. Dừa dứa là sao? Tức là nó là nhỏ nhưng nó rất là ngọt, nước nhiều. Rồi, 3 nhát là 4, 5 5 nhát rồi.
Ngọt Cái này lắm. bún riêu nha. Bún riêu. Của mình nha. Của con mì riêu. Cái này gì vậy bảy? Đó cái tô bên cổ. Bây giờ mình ăn Đây là bún riêu, Thử thức anh thử là bún bún riêu riêu đúng nha. không? Của em là mì riêu. thấy sao? Em thì ăn nhiều lần rồi. Ở đó. Em rất là thích. Anh Minh thì thấy ngon, cái riêu rất là ngon nhưng mà hơi ngọt. Đúng Rõ ràng ở trong cái nước súp là có đường hả? Chắc nêm đường quá. Có nêm đường hơi Đúng cái rồi. vị nó hơi Khẩu ngọt. vị miền Tây là cái gì cũng cho đường hết anh. Nấu món xào, món kho hay là món canh gì đều nêm đường hết, và thậm chí nước súp này. Nói chung là Vinh nghĩ là một cái cảm giác, một cái trải nghiệm rất là lạ, ăn rồi đó bập bên. Nhưng mà theo khẩu vị của Vinh thì Vinh thấy cái này hơi ngọt với Vinh. Còn đó em là vừa ăn với em. Ăn cứ ăn đường. Em thích ăn cái vị ngọt ngọt. Cô ơi, sao cô làm được nhiều nghề vậy cô? Cô đẹp của con. Hồi nãy là lái rồi bây giờ là qua bán ăn sáng luôn. Cái gì cô cũng được hết. Cũng làm được hết. Cô tên gì? Cô tên bé. Tên bé hả? Cô bảy bé. Cô Bảy Vé. Cô đẹp nhất vùng này phải không? Hả? Cô đẹp nhất vùng này đúng không? Thì cái gì đó thì người ta tự cho mình ăn thôi. Mình chắc tới ngày mai á. Cắt là không còn giấy khóm để ăn luôn á. Để cho đàng hoàng. Để cho đàng hoàng. Mình cứ theo một chiều mình xoay qua nữa cô. Thấy là hết rồi. Đi đó. Tụi con ở Sài Gòn. Dạ. Cô chưa lên Sài Gòn luôn. Tôi chưa lên Sài Gòn. Dạ. Ở đây vui hơn cô ơi. Gì đó hả? Dạ. Sao người ta nói Sài Gòn vui? Tùy người con. Khi mình bọt á, thì mình sẽ dựa lại cây này để mình cầm mình ăn. À. Hay. Trời ơi, cô gọt hay quá. Đỉnh. Đây là cô bán sỉ chứ cô đâu bán lẻ hả? À. Linh ăn một cái đi. Có muối cục không mà? Muối đâm hết. Dạ rồi. Ngọt ha. Cô ơi, Chua. cô gọt con thêm một trái. Chua quá. Chua nhưng mà em thích. Dạ hả? Em thích ăn chua. Dạ hả? Ngọt quá gắt lắm. Ừ. Không có ngọt lắm. Cái này á anh phải ăn chung với muối hột mà đâm ớt muối hột. Mà đâm muối hột mới ngon nha. Ừ. Không, ăn khóm nó phải chua chua vậy mới ngon. Ngọt quá không ngon. Ngọt quá là kiểu dứa rồi. Dứa Sài Gòn rồi. Dạ, xin giới thiệu gia đình chúng ta, đây là lò hủ tiếu chính của, và chúng ta người mình đang thấy bên trong đó chính là chủ của cái lò hủ tiếu này, là chú chính của. Thì hôm nay là chú và Thiếm đang trong cái hoạt động là đang cán bánh hủ tiếu, và một số những hoạt động, ví dụ chúng ta thấy chú này là đang đem đi phơi hủ tiếu nè. Phía trước mặt của mình đây á, là mình thấy đây là cái lò trấu. Sau khi mà gạo lúa của mình đó mình chà ra, mình lấy cái phần lõi bên trong là gạo đó, thì còn cái phần vỏ bên ngoài người ta sẽ sử dụng. Tại Và sao cái lò trấu này mình không dùng cái khác mà dùng chấu anh? Tại vì ổn định, lửa nó sẽ ổn định, cho nên người ta sẽ dùng cái lò trấu. Và bên trong mình thấy á, cái nồi đó là cái nồi nước sôi nha, bên dưới là nước, bên trên họ căng một cái tấm vải thật là căng ở bên trên. Rồi cái bột bánh tráng á, họ sẽ để lên trên, cái bột hủ tiếu á, mình sẽ để lên trên. Thì thông thường cái bột hủ tiếu thì tùy vào mỗi một cái lò họ sẽ có cái tỷ lệ khác nhau. Nhưng mà trung bình á, thì khoảng 80% là bột gạo, còn lại là bột mì. Và chúng ta cán lên trên đây xong rồi mình sẽ đậy lại khoảng 20 giây đến 30 giây. Chúng ta sẽ lấy cái la ra, mình sử dụng cái ống tre này mình lấy, mình để lên trên cái phên, cái vỉ hoặc là cái rá gì cũng được. Đó là cái cách gọi truyền thống ở đây. Mình đi hết châu Á rồi còn gì nữa, Dạ. phải không? Dạ đúng rồi. Bữa nào qua bên Thái mày mua mấy cái chỗ cây kem á, tao phái chỗ cây kem thằng bán kem á mày. Phái nhỏ quá nè. Rồi. Lại muốn ăn cây kem đó khó quá ha. Lấy hoài không? Cái tay đâu. Dở cái này dữ rồi. Làm sai rồi. Làm lại. Phải lấy cái tay hả? Đâu em mượn thử với. Nãy bị phân tâm quá, thôi Khang làm trước. Đây, Khang làm lại đi. Hình như bên kia xong. Bây giờ bên kia xong. Chín chưa cô? Chín rồi đó. Rồi.
Cái tới cái ống cái tới. Giải lên. Đây, được. Đây. Dịch tay. Ừ. Đấy nó không có đủ cái đầu cái bánh mình nó đắp mí cho đó. Cái tay Rồi. Tay mở lên. Ai da nóng quá. xét luôn. Rồi. Nhẹ thôi, đừng dễ được. Làm nhẹ thôi, từ từ thôi, đừng gấp, nhẹ thôi. Đây. Ơi. Nè, cái tay đừng có chuyện sâu quá chuyện đây nè. Nè, vịn căng ra, cái tay căng ra. Đó, bắt từ từ đó. Ok. Cái tay bợ chứ. Rồi, ok, đi cũng tạm. Rồi đây mình sẽ đem đi phơi. Rồi, đó, đi ngay ra. Đi thẳng ra dàn đó luôn. Có nghề mới. Đâu cho con cái luôn. Rồi, đứng chính giữa đi, đứng chính giữa đó. Con đứng đây à? Rồi sao nữa? Đó, Phơi vô đây. Đi chưa? Ở chợ sống đi. Dạ. Ok. Tới Khang kìa. Rồi sao? Thấy thương quá ha, phơi trên này mà ở dưới đây là vàng rau, vàng Cái này bông là luôn. 4 tiếng nó mới khô anh. Nếu mà nắng gắt, Vậy hả? cô nói 4 tiếng sẽ khô. Một ngày là làm cỡ 500 kg. Trời ơi. Trời, 500 kg chắc gãy tay luôn á ta. Vô. Chà, hay vậy? Wow. À, phải ngồi dưới này bắt. Đúng rồi. Ôi trời. Khi mạnh vừa xuống là tóm vô liền nha. Ok. 1, 2, 3. Rồi tóm liền. Rồi. Quay lại cho nó một chiều á. Quay lại một chiều. Vậy là đúng rồi đó. Đúng rồi đó. Vừa tóm liền. Rút xuống đó. Đúng chưa? 7, 2, 3. Tóm vô. Được đúng không? Được rồi. Rồi, ok, Khang thử đi. Hay anh thử. 1, 2, 3. Tóm vô. Ôi. Một miếng thôi đúng Anh làm không? đi em bóc cho. Đúng không? Đây. Vô. Ok. Tiếp theo là em sẽ dẫn anh ăn một cái món khá là đặc trưng tại Cần Thơ mà mọi người mà khách du lịch đến đây người ta cũng đều ăn cái món này, đó là hủ tiếu pizza. Mà anh biết tại sao người ta kêu bằng hủ tiếu pizza không? Giống cái bánh pizza mà giữ lửa tiếu. Thì nó cũng có topping giống như pizza vậy đó. Vì em nghĩ là hấp dẫn quá à. Ăn phải cầm như pizza. À, là cầm được. Cái này mình có hủ tiếu chiên giòn, Hủ tiếu, trứng, thịt xá xíu. Thấy ngộ. Lạ. Cái này giống một dạng như mì xào giòn. Đúng rồi. Kiểu đó. Nhưng mà thay vì sợi mì thì nó là hủ tiếu. Và không có nước sốt ha. Mình chỉ chan tương ớt lên thôi, và xong mình ăn chung với trứng rồi thịt xá xíu ở trên. Tại vì cái vị mặn của trong cái trứng với lại hủ tiếu đã nêm sẵn rồi nên là cũng không cần phải có nước sốt gì nhiều. Muốn ăn cay thêm đậm đà hơn thì để thêm cái tương ớt là được rồi. Này là cái bánh này bao nhiêu? Khoảng 50.000. Nhưng mà em nghĩ 2 người có thể ăn một cái này chứ một người ăn không hết đâu. Đúng rồi. No quá. Phần này đối với Vinh thì là nhiều quá, Vinh ăn chỉ ăn được cũng giống như bánh pizza mà chỉ ăn một miếng hoặc là nhiều lắm 2 miếng thôi. Em không bao giờ ăn được quá 2 miếng. Thành ra 50.000 nhưng mà tính ra các bạn ăn 2 người là đủ rồi. Mình nói vậy kỳ quá ha. Người ta muốn bán cho 2 người 2 cái, mình nói giống như Thì quan điểm cá nhân của mình. Thì theo quan điểm cá nhân của mình là mình cảm thấy là ăn 2 người có thể ăn một cái là ok. Nhưng mà cái cảm giác mình ăn mình thích thêm một phần nữa là tại vì mình ăn ngay cái gốc luôn. Đúng rồi. Mình thấy được người ta làm hủ tiếu như thế nào. Hơn là mình ăn một cái món ngay tại chỗ luôn. Nó sẽ đúng rồi, hấp dẫn hơn là mọi người đi ăn cái món này ở đâu đó trong nhà hàng hay là trong quán. Mà thường hủ tiếu pizza ở đây thì cũng là chủ yếu là làng nghề bán thôi, chứ ở người dân cũng không có ít bán. Như mà ăn vặt như kiểu bánh tráng nướng này nọ. Ăn xong mình đi đâu ta? Chắc đi vườn trái cây anh Vinh nôn á. Dạ. Tại vì nghe nói Cần Thơ là vườn trái cây rất là vui và nhiều trái. Thì em nghĩ dạo này gần đây cũng có một cái cồn sơn nó sắp mới nổi lên thì mọi người cũng hay kéo nhau qua đó, có nhiều hoạt động bên đó. Thì bây giờ mình qua bển thử. Trời không có mưa.
Đi ngay mùa mưa giờ trời bắt đầu chuyển rồi. Thôi kệ, dân chơi không sợ mưa rơi, mưa đi luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ di chuyển sang Cồn Sơn. Thì Linh cũng xin phép giới thiệu với gia đình mình, bạn Nguyệt sẽ là hướng dẫn viên địa phương tại Cồn Sơn, sẽ dẫn gia đình chúng ta đi tham quan tại vùng đất Cồn Sơn, khám phá tại Cồn Sơn cũng như là một số những cái trải nghiệm về miền Tây thân yêu của mình. Rồi, thì sẽ anh chị cho em được giới thiệu một lý nha. Dạ, hiện tại thì mình đang di chuyển trên sông Hậu ạ. Sông này thì nó là một nhánh của sông Mê Công và cái chiều ngang của sông theo đường chim bay là khoảng 2 cây số. Và nếu như mà đi đường vòng á thì nó sẽ là lên tới khoảng 3 cây số ạ. Và chiều sâu là từ 13 tới 15 mét. Nhưng mà do Cồn Sơn mình nổi ở giữa sông luôn nên là khoảng cách từ Bến Đò cho đến Cồn Sơn khoảng 600 mét thôi. Mình đi tầm 5 phút thôi ạ. Dạ. Và hiện tại thì mình đang trên đường đến bè cát Bác Bảy Bon. Dạ, và ở trên bè cá thì mình sẽ được tham quan chủ yếu là loài cá thác lát cườm. Dạ, nhưng mà bên cạnh đó thì Bác Bảy Bon cũng có là nuôi và để bảo tồn một số loài cá quý hiếm trên sông Mê Công mình đó. Cái kiểu này gọi là nuôi bè đúng không? Nuôi bè. Cái kiểu nuôi bè này người ta thường nói là thượng gia hạ lồng, tức là phía trên là nhà ở còn phía dưới là lồng cá. Ở đây thì tụi em sẽ chia thành 4 ô để nuôi theo từng tháng, để nuôi theo từng mùa, đến hầu như là tháng nào tụi em sẽ cá xuất thị trường hết. Dạ, và cái con cá thác lát này á, do là anh thấy ở gần đuôi của nó sẽ có những cái chấm, cho nên là khi mà xuất mà mình bắt cá lên á thì mình sẽ đếm cái số chấm trên đuôi của nó. Nếu như mà là 7 hoặc 9 chấm hoặc cá than mặt đó là đều cái số chấm đó thì mình sẽ lựa riêng mấy con đó mình nuôi trong nhà chỉ không thủy. Nhưng mà cái con này thì thường anh thấy ăn là làm chả cá thác lát, nhưng mà cái riêng cái cá không có ăn được không? Ta làm món gì? Thì thật ra em thấy nó cũng được, mình có thể là muối xả ớt mình chiên được ăn, nhưng mà thường cái làm chả cá cái ngon hơn. Anh thấy nó dữ quá à. Dạ, tại nó ăn thì nó khỏe mạnh vậy đó. Mà nó bự. Con cái này Cái con đó là khoảng 600g rồi, đã tới lúc mình chuẩn bị xuất đi. là ở đây mình chỉ một loại cá này thôi hay là nhiều cá khác rồi? Có nhiều loại cá nữa, nhưng mà loại này thì là chiếm 70%. Dạ rồi, loài cá tiếp theo em giới thiệu với anh chị mình. Con này thì mình gọi là cá chê hồng. Dạ, và do là cái màu sắc của nó thay đổi so với con cá chê đen bình thường của mình á, cho nên là mình chủ yếu là để là cung cấp cho mấy quán cà phê cá cảnh hoặc là mình nuôi trong nhà thôi. Cái bị tạc tạng quá ha. Dạ, nó cũng gần giống vậy đó anh. Cái con này nếu như mà mình nuôi trong cái môi trường nước tỉnh thì nó sẽ lên cái màu đỏ hơn, vì đó mình gọi là cá chê lửa. Dạ, và mỗi con như vậy thì nó gần 3 kg luôn, rất là bự. Ôi ăn kìa. Trời ơi, bự quá. Giống như massage vậy. Đúng rồi, nó gọi là massage cá Cồn Sơn đó anh. Đã quá. Đã lắm luôn. Cái đặc tính hấu ăn của nó nên là dù lúc mà nó no mà anh cho nó ăn thì nó vẫn ăn. Nó ăn tới là nó lập bụng thôi. Con này là con cá hô nè. Sao bự dữ vậy? Bây giờ mình có thể nhân giống được rồi nên mình có thể bán. Còn con hồng vĩ thì hiện tại chưa. Hồng vĩ là bên đó hả? Con hồng vĩ là Trời ơi, đẹp quá. Dạ. Dạ, tụi em nuôi nó khoảng 7 năm rồi. Mỗi con như vậy nó đạt trọng lượng là từ 25 đến 30 kg. Nhưng mà nó Bằng đêm bé luôn á. Dạ, nhưng mà nó vẫn còn nhỏ thôi. Tại vì đến khi nó 80 kg Đẹp thì quá nó anh. mới sinh sản được. 80 kg là bự gấp mấy lần? Gấp 3 lần này. Dạ, đúng rồi, bây giờ nó chỉ mới có tầm 20 mấy ký thôi đó mà nó vậy rồi. Còn con này là con cá hô. Mỗi con như vậy thì cũng là từ 25 đến 30 kg. Dạ, cái loài cá tiếp theo thì con này mình gọi là cá mê rổ, mang rổ hoặc là mè rổ. Nó có 3 cái tên, nhưng mà ở trên báo á, thì thường hay gọi là cá cung thủ hoặc là cá hỏa tiễn, cũng là nó luôn. Dạ, nghe cái tên dữ dội quá. Dạ, mình gọi như vậy là do cái đặc tính săn mồi thôi. Dạ, những con mồi của nó là con ong nè, con chuồn chuồn. Lạ vậy? Dạ, khi mà bay ngang thì nó sẽ bắn ướt cánh con mồi. Trời ơi. Rớt xuống. Ghê vậy, đỉnh bây giờ. Dạ, nó sẽ ngậm nước trong miệng mà nó bắn nha anh chị, để bảo tồn nó luôn, cho nên không có bán, không có giết nó nữa. Cái này là làm nó bắt mồi bằng cách là làm cho con mồi đang bay ướt, nó bắn nước lên. Nó phóng lên đớp luôn đó anh. Rớt xuống. Dạ. Với những con mà gần mặt nước á, thì nó có thể nhảy lên luôn. Hôm nay mình tới đây coi cá xong rồi ăn chả cá và vô tình gặp luôn chủ quán. Đây là bác Bảy Bon. Ở đây thì mình đã là nuôi cá thác lát này là chính. Dạ. Thì mình giới thiệu cái điểm đây thì cách đây khoảng 20 năm thì cái chỗ này là cái chỗ mà trung tâm thực nghiệm của người nước ngoài.
Lúc đó là chuyên cho cá đẻ mà thả ngoài sông để bảo tồn cá thiên nhiên. Rồi sau đó cái tổ chức đó nó di chuyển hết qua biển hồ. Phòng văn hóa rồi sở du lịch cho phép lấy cái chỗ này là điểm đến để khách đến tham quan. Thì ở đây thì hiện tại thì mình nuôi cá thác lác này là chính. Ngoài ra mình còn bảo tồn trên 10 loài cá. Mình chưa có tham quan hết, chỉ có tham quan một vài loài thôi. Dạ. Tại vì con cá đó nó cái tập tính ăn đêm. Mà con cá thác lác này thì nó là cái đặc sản, bởi vì nó có cái độ dai mà Dạ. mình càng quết thì nó càng dai. Hiện tại thì anh chị mình đang ở Cồn Sơn, thuộc thành phố Cần Thơ. Dạ, và bây giờ thì mình sẽ được trải nghiệm đi cầu khỉ. Dạ, đây là cái nét văn hóa Đặc sản luôn. dạ, đặc trưng của người miền Tây. Rồi đây anh giới thiệu với mấy đứa em nha, đây là hai dèo cá 6 tháng tuổi nè, bên kia nó 2 tháng tuổi. Trước khi mà mình tập cho nó bay lên đồng loạt đều á, là lúc nhỏ nó bằng chiếc đũa thôi, rồi mình phải gõ thế này nè. Rồi chuẩn bị nha. Rồi 1, 2, 3. Rồi 1, 2, 3. Nhưng mà ở đây đặc biệt là mình không gõ nó không bay nha. Đây anh sẽ thử cho mấy em xem nha. 1, 2, 3. Nhưng mà mình không gõ nó không bay. Đó. Đó là phải có điều kiện đó. Thông minh đó ha, tính ra cá này thông minh hả? Nhiều vô điểm luôn rồi. Không phải thử này. Hiện tại thì anh chị mình đang có mặt tại vườn chôm chôm của má Năm Phước. Dạ, và chôm chôm ở trong vườn này thì đa số là chôm chôm thường, nhưng mà sẽ trồng xen với những cây chôm chôm Thái hoặc là chôm chôm nhãn của mình. Dạ, và cái điểm đặc biệt khi vào vườn chôm chôm là anh chị mình có thể tự tay hái những quả chôm chôm trên cây luôn. Hái được rồi. Đây nha, giỏi ông Khang. Cái này là để bẻ nó đúng không? Bẻ ngang cuốn luôn. Dạ. Hái hết cái vườn luôn anh. Rồi ok. Nhìn thích ha, tức là một cái cảm giác là mình được trải nghiệm á. Ngon, ngọt, Ngọt mà. rất ngon. Thịt cũng dễ gỡ nữa. Em thắc mắc là mình trồng cây ở đây thì mình chăm sóc như thế nào? Dễ không? Ở đây mình làm vườn mình làm vườn đó giờ mình thấy chăm sóc nó cũng bình thường. Dạ vui vậy. Thì đúng rồi, nhưng mà mình làm cái gì thì có niềm vui đó. Mình chăm sóc cây thì mình trồng cây thì mình cũng cưng cây cối lắm. Em thấy quá trời trái luôn, cây nào cũng trái hết. Nó có quanh năm. Rồi đi hái ớt luôn. Chim chơi một năm có một mùa. Một mùa là Hái ớt này ở đâu vậy? Ớt này ở trong vườn nè, cái này là chim nó trồng nè. Rồi nó rơi rải đầy trong vườn thì mình hái vô đó cho khách ăn. Vậy hả? Thử đi. Cay lắm đó nha. Được mà. Anh ăn cay hả? Ghê vậy. Cay lắm á. Cái này là ớt hiểm xanh của mình. Thơm. Thường ở đây khách ăn cơm trưa mình hay hái ăn cơm trưa mình hay hái ớt này nè cho khách ăn nè. Dạ. Lát hồi mình nấu món gì? Không, mình để khách thích ăn ớt thì thêm ớt Ăn vô nước là ăn mắm không? gì đó. Là ăn không giống như anh gì đó. Thì canh ăn với đồ kho. Okay. Không có để vô nước mắm. Rồi xong mình mua được đây luôn 1 kg 12.000. Chôm chôm mua Dạ. mang ra là 12.000 kg. Dạ rồi. Cảm ơn chị. Sau khi tham quan một vòng thì hai anh em sẽ ăn trưa và ăn cũng hơi ít ha, có nhiêu đây đồ ăn hả? Ít xỉu. Ít xỉu. Mình có canh chua, cá lóc và bông điên điển. Nấu bằng nước mẻ chứ không phải là me. Rồi đây là có cá cơm kho tổ, gỏi tôm nè. Và đặc biệt nhất là mình thấy là mình thích ở đây có cơm cháy. Và cơm đây nấu bằng củi hả? Củi. Rồi rau tất cả là đều trồng ở đây hết luôn á. Cây nhà lá vườn hết. Tức là ăn cơm xong thì mọi người sẽ có thêm một bữa tiệc buffet bánh nữa, từ bánh mặn cho tới bánh ngọt. Trời ơi, quá trời các loại bánh luôn. Đây, cái này trong đây là có coi em đếm coi 1, 2, 3, 4, 5, 6 loại bánh. Giờ thử thách tụi mình kể tên bánh đi nè.
Khang kể được không? Được chứ, mấy này em biết hết mà. Bánh bột lọc anh Vinh biết. Này Bánh bò. Này là bánh da lợn nè. Ừ. Đây có 2 lớp nè, thấy không? Lớp mỡ với lớp da nè. Này bánh gì? Này là bánh khoai mì. Còn này? Bánh chuối. Giỏi dữ vậy. Này bánh bò, hai thứ giống nhau nhưng mà chỉ khác hình thù thôi. Còn bánh xèo nữa. Và anh Vinh thấy thì cái lạ ở đây là cái lá ăn chung với lại bánh xèo. Lá này là nãy hỏi là lá các loại. Sao lại có cà rốt với củ sắn trong này phải không ta? Em nghĩ nó cho cái Bên thử. màu sắc đẹp hơn. Củ sắn. Bánh xèo đây khác, bánh xèo miền Trung là hoàn toàn khác luôn. Nhà kia miền Trung có bánh xèo tôm nhảy bên đây rồi ngon. Là cái cục tròn tròn ha. Nó cũng nhỏ nhỏ nhưng mà cái nhân là làm khác nhau. Chung quy lại giờ mình review lại chút xíu là sáng giờ hai anh em đi từ sáng sớm cho tới giờ này giờ trưa thì là mình đi nhanh. Hai anh em tranh thủ đi nhanh chứ thường cái tour này là đi cả ngày. 8 triệu cho 10 người. Rồi vậy là quá rẻ luôn, như là tính một người 800 ngàn mà trong đó là có ăn sáng ở trên chợ nổi luôn, kèm ăn trưa luôn. Ăn trưa. Rồi hoạt động thì mình có khoảng 8 cái hoạt động nhỏ. Quá trời nhiều, ăn quá trời ăn đó, luôn. thì mọi người thấy là đi Cần Thơ chơi rất là rẻ. Rẻ. Nhưng mà thiệt sự cái mà Vinh thích nhất ở Cần Thơ ngoài đồ ăn ngon, đi chơi ngắm cảnh vui vẻ ra thì còn một cái nữa là người dân Cần Thơ rất là dễ thương. Đúng rồi, người miền Tây lúc nào cũng vậy mà. Thì nói chung là em người miền Tây mà nên tất cả món miền Tây thì em đều rất là nãy thích. giờ anh Vinh đang khang á hả? Đúng rồi. Ăn món nào cũng thích hết tại vì cái vị của em là vị chuẩn miền Tây luôn đó. Ngon nè, em ăn thử bánh gì đi. Một vài cái tip là mọi người nên đi vào buổi sáng sớm đi chợ nổi là một trong những cái hoạt động nổi bật nhất ở đây. Mình thấy là nên đi sớm cũng đúng tại vì mình đi giờ trưa thì rất là nắng. Ngoài ra thì nên chuẩn bị tinh thần bởi vì bây giờ hai anh em ngồi thì vẫn còn đầu óc nó hơi lân lân tại vì mình đi ghe sông nước, đúng thử trong nước nên mình bị bấp bên tới giờ luôn. Ngon quá rồi. Con tôm ngon dễ ăn. Trời sao anh ăn vừa mặn vừa ngọt luôn vậy hả? Nó nêm sẵn. Ủa đúng rồi. Hơi sai. Buffet bánh mà. Cả nhà cùng đi xem phòng của Vinh hôm nay nha. Lần này đến Cần Thơ thì Vinh chọn khách sạn 5 sao Vinpearl. Đây là căn phòng đặc biệt của Vinh. Phòng ngủ này của Vinh này có cả phòng khách và phòng ngủ phía bên này 2 gian phòng. Giá căn phòng này niêm yết ở khoảng 4 triệu. Và giá phòng thường ở đây rẻ nhất là tầm 1,8 triệu, nhưng mà các bạn nhớ tùy vào thời điểm thì giá phòng của mình nó sẽ thay đổi và mình sẽ có những cái gói khuyến mãi, cho nên mình canh vào thời điểm mình booking nha. Đây phòng tắm phía bên này. Phòng này thì đã quá rồi, rộng rãi nên rất là thích. Ok rồi, tủ quần áo ở đây nha. Và quan trọng nhất đó là giường ngủ của Vinh và nguyên một cái view thành phố phía bên này rất là đẹp. Một trong những cái tiện nghi mà Vinh rất là thích ở đây đó là khách sạn ở kế bên khu shopping mall Vincom luôn. Thành ra là Vinh nghĩ ở đây là mình có thể đi qua đó shopping. Và đặc biệt là cái hồ bơi nè, mọi người nhìn thấy ở đây rất là đẹp. Nhìn từ đây mình nhìn xuống được cái hồ bơi và pool bar ở dưới, nhìn ra view cả thành phố và sông. Mình nghĩ đắt giá là do cái view quá là xuất sắc. Phía bên này mình trở lại với phòng khách. Đây là khách sạn 5 sao và là khách sạn cao nhất ở vùng đồng bằng sông Cửu Long luôn, 123m. Mọi người thích cái phòng này của Vinh không? Ở đây thì mình có đầy đủ mọi thứ welcome mình. Wow. Có bánh nhỏ rất là đẹp và cả chai rượu để mình nhâm nhi nữa. Căn phòng này thì cũng đơn giản so với những nơi khác mà Vinh đã nghỉ dưỡng, cho nên là Vinh đã chỉ cho mọi người xem căn phòng trông như thế nào thôi, để cho các bạn có cái sự lựa chọn khi mình đến Cần Thơ để mình nghỉ. Và bây giờ thì Vinh xin phép được đi ngủ tại vì ngày hôm nay đã trải nghiệm rất là nhiều. Sẽ gặp lại mọi người vào buổi tối nha. Ta-da! Và đây là buổi tối nữa của hai anh em ở tại Vinpearl. Nguyên ngày hôm nay mình trải nghiệm dày đặc luôn ha. Ăn quá trời ăn luôn. Thiệt sự là cũng rất là đầy rồi, nhưng mà hai anh em thì lại quyết định là sẽ ăn tối ở tại khách sạn nữa, bởi vì đồ ăn tối nhìn menu rất là hấp dẫn luôn. Quá hấp dẫn. Nãy anh gọi cái gì á?
Hồi nãy á, thì là anh nhìn vào menu xong cái anh thấy cái tên lạ, anh sẽ kêu ưu tiên những cái món lạ cho mọi người biết. Tôm rang Hồng Kông này thì cũng mọi người biết rồi ha, dạng như tôm mình chiên giòn. Và đây là bông cải xanh xào với thịt ghẹ. Rồi bên kêu thêm là món cá chẽm chân tương xì dầu. Chân tương xì dầu. Và cái món đặc biệt mình thấy tên ở trong menu đó là canh chua dọc mùng. Nó giống bạc hà của Thì ở đây đó, gọi là bạc hà. thì xong rồi lúc mà nhân viên bưng ra thì mới biết là dọc mùng, tức là Người Bắc gọi là bạc hà, ở ngoài Bắc gọi là dọc mùng. Em Trong cứ miền tưởng, Nam mình thì gọi là canh chua bạc hà thôi. em cứ tưởng dọc mùng là một cái nó mềm hơn, nó không có giòn bằng. Anh cũng tưởng là một cái gì đó đặc biệt để cho mọi người biết. Nhưng mà bây giờ thì khán giả miền Bắc chắc là đã biết được là ở trong miền Nam thì canh chua gọi là bạc hà. Dọc mùng gọi là bạc hà. Nhưng mà ở đây thì để dọc mùng chắc có lẽ là cũng có nhiều khách ở miền Bắc vào trong Cần Thơ này. Em cứ nghe là cái bún dọc mùng á, mà em đâu có hình dung, em đâu có biết được là dọc mùng là bạc hà đâu. Em tưởng nó là một cái loại rau, một loại cây nó giống. Cảm ơn anh. Em tưởng nó là nó giống bạc hà thôi, nhưng mà ai ngờ nó là một. Và anh Vinh thiệt sự là bất ngờ bởi vì ăn ở trong Vinpearl, trong hotel mà ngon luôn, đồ ăn ngon, chất lượng hả? Hồi nãy nhân viên lên lịch sự sợ chúc hai anh em mình ngon miệng nữa, ngại ghê. Mọi người dùng bữa nha. Để em ăn thử cái cá chẽm. Cái này là xì dầu hả? Xì dầu nước tương giống nhau hả? Xì dầu là người Hoa gọi. Em thích cái món này nhất nè. Nó có cái bột chiên. Không, cái bột gia vị á, cái lớp bột gia vị á. Nghe cái tay ăn ngấu nghiến luôn đó.